Mến chào anh em ha. Trên màn hình hiện giờ là đây là cái hộp số ha, hộp số của cái động cơ Yanmar 4T95. Nhưng mà mình không Yanmar 6T95, nó lộn nha. Nhưng mà mình không có nói về cái động cơ đó ha. Giờ mình chủ yếu mình nói về cái hộp số. Hộp số này là cái hộp số cũ ha, động cơ này không có cái hộp số này. Nhưng giờ ở tiệm đấu vô có hộp số để cho anh em người ta chạy cano rồi chơi á. Hộp số này lúc đầu nó bèo lắm ha, nhìn bên ngoài nó bèo, nó chóc sơn á, hộp số cũ mà. Rồi giờ làm lại rồi đó. Nhưng mà trong thời gian làm mình không có quay được á, cho nên là sẵn đây là mình có làm một cái hộp số kế bên cho cái động cơ, đó là động cơ Yamaha 150 mã lực. Đang chuẩn bị đấu hộp số mình quay cho quý anh em xem chơi. Đó. Còn cái này thì đã làm sắp xong rồi, 90% rồi, hiện thời cũng còn làm chút đỉnh đó, mình vệ sinh sạch rồi mình sơn lại á. Cái mình muốn nói về cái trong video này là mình sẽ quay hết toàn cảnh cái cách mà lắp đặt cái kết nối cái hộp số vô. Đúng ra cái Yamaha này có cái hộp số chứ không phải là không, nhưng mà cái hộp số số chuyền của nó không có đúng được với cái ý của mình á, nên giờ mình phải đấu cái hộp số khác, nghĩa là mình mua cái hộp số không có phải của cái máy này. Còn nếu mà hộp số đúng với cái máy này thì gáp vô rất là dễ, không cần phải đấu ha. Nhưng mà cái tỷ số chuyền của nó không có hợp với mà cái nhu cầu mình sử dụng á. Đó, buộc phải làm. Giờ đang cái này là mình phải làm thủ công hết nè nha. Cái hộp số tại vì nó không có giống với cái máy đó, nhưng mà cái tỷ số chuyền của nó lại là đúng theo cái yêu cầu mình sử dụng á. Đây, trước khi chuẩn bị vệ sinh nè, hộp số này là nó giảm tua ha, 1,5 tua, thông thường mình nói 1,5 tua, 2 tua, 3 tua, thường người ta nói hộp số vậy á. Mình nói đơn giản là ví dụ như giờ gì cho dễ hiểu nè, 1,5 tua là máy chạy 1,5 tua đó, nó cho ra được 1 tua. Người ta nói hộp số 2 tua, 3 tua, tức là 2 hoặc 3 tua mới ra được 1 tua chân vịt ha. Vậy hiểu rồi đó. Còn hộp số 11 là số đồng tua á, như cái này là nó gần 11 chứ không phải 11, nó hơi tăng tua tí xíu. Máy chạy 100 vòng là nó ra chân vịt được 103 vòng. Xài giờ trước hay giờ sau? Nó tương đương với đồng tua. Nó muốn tăng tua á. Giờ thì đang anh em đang thi công ha. Cái này mấy cái miếng giảm chấn ha. Đó là chưa nha, chỉ mới gá vô thôi. Thật ra cái động cơ này á, cái hộp số mà giảm 1,5 tua á, là có chứ không phải không. Nhưng mà người chủ á, đôi khi mua không được, khó kiếm á, cho nên là mua cái hộp số giảm tua khác gắn vô. Nó không có ăn khớp với cái động cơ này được, buộc phải làm đó, buộc mình phải đấu vô. Trước là đây cái miếng zin của nó nè. Giờ mình bỏ miếng đó ra, mình làm cái miếng này dày hơn ha, dày lắm, cỡ 10 mm đó. Đó, để mình đấu vô cái hộp số mà giảm 1,5 tua để chạy cho cái động cơ 150 mã lực này. Đúng ra nếu mà chạy cái chiếc cỡ nhỏ nhỏ ha là mình chạy đồng tua hay hơn. Có cái là chạy cho cái chiếc 7m7 lớn quá ha, mình giảm tua lại. Đây, cái bánh chớn của cái động cơ 150 mã lực nè, dư rồi thợ ở đây vớt lại.
Tại vì mình đấu vô cái hộp số khác á, thì cái nào nó không đúng mình đấu lại cho nó hợp với cái hộp số mới mua. Cái vòng tròn này lúc đầu mình lấy ra để lấy cái cỡ cho cái tung kia, giờ mình gấp lại rồi đang vệ sinh đồ cũ mà, vệ sinh mấy cái chỗ chóc chóc để sơn sơ sơ lại cho nó sạch thôi. Ngày làm đồng 2 hộp số đủ sống Mình lấy ra để mình biết mình làm cái cỡ của cái vòng tròn đó đó. Giờ gấp lại rồi. Gắn cái bánh chớn vô xong cái mình lắp cái miếng giảm chấn ha, xong rồi mới đấu cái hộp số. Lăn nha, lăn đi. Thông thường anh em mà mua máy móc, ví dụ như mua ở tiệm Thái á, thì tiệm sẽ làm sẵn trước hết. Còn những anh em mà mua máy ở chỗ khác rồi gửi đến tiệm á, thì công việc trước tiên là mình kiểm tra nhớt trên động cơ, rồi kiểm tra nhớt hộp số đầy đủ hết rồi ha. Mình khởi động động cơ lên á, coi nó ổn định hay là có sự cố gì á, cái mình báo cáo cho người chủ máy người ta biết. Còn máy mà ổn định ok hết rồi thì cái công việc tiếp theo á là mình sẽ vệ sinh mấy cái sinh hàn. Tại vì động cơ cũ mà, cho nên cái sinh hàn nó không có hoạt động tốt á, mình phải vệ sinh cho khách. Rồi xong hết á, khi nào mà lắp vô ha, chuẩn bị chạy á, chuẩn bị test thử đó ha, là phải thay nhớt, kiểm tra nhớt luôn, coi trong nhớt nó đẹp không. Nếu mà trong nhớt mình nói tiếng nó bị mạt bị này kia là phải xúc luôn cái cặt te ở dưới, xúc hết cho sạch hết mới được, nếu không là không có ổn. Bởi vậy cái đó thì thông thường những người chủ cano người ta đặt ở đây á, là người ta đâu có kêu mình làm đó đâu, nhưng mà mình phải làm cái đó. Có như vậy động cơ hoạt động mới an toàn cho cái người sử dụng. Chuyện đó mình phải làm, rồi mình làm mà người sử dụng người ta chè, người ta chạy bền, tất nhiên người ta vui thì ở tiệm cũng vui vậy thôi. Rồi test thử cái khởi động thử cái động cơ này coi hoạt động. Này là khởi động không tải nha. Thường thì khởi động không mang tải hơi hám, đôi khi mình cũng không biết đâu. Khi vô tải nghĩa là mình mang chân vịt, mang nặng rồi đó, lúc đó là cái động cơ chạy ổn định mới là ngon. Thông thường thì những động cơ mình khởi động mà chạy trơn tru vậy nè, chạy ổn định vậy nè, thì nửa mang tải nói chung là chạy cũng ngon lành, chạy cũng ổn định. Này mình test thử cái hộp số thôi. Dầu á, có cái ống dầu chừng nó hụt dầu á.
chỉ là thử coi cái mình gáp cái hộp số vô nó hoạt động ổn không vậy thôi. Chuẩn bị để lắp cano. Vậy là sau khi mình khởi động thử á, thì cái hộp số mình đấu vô hoạt động trơn tru rồi ha, hoạt động ổn định rồi đó. Chờ lắp vô cái cano chạy thôi. Dưới đây thì thỉnh thoảng cái mình khởi động cái động cơ của cái du thuyền lên chạy để cho nó sạc lại cái bình ắc quy á. Rồi cái động cơ lúc nãy kết hộp số là nữa lắp vào cái cano 7m7 đỏ đỏ phía bên ngoài đó ha. Rồi quý anh em mình nữa đón xem. Rồi cũng chuẩn bị xem cái chiếc du thuyền này chạy nữa. Sắp sửa xong rồi. Rồi buổi chiều xem vui vẻ tí xíu ha. Rồi cũng chúc quý anh em mình ai cũng có cuộc sống an lành nha. Làm ăn thì suôn sẻ, phát tài phát lộc. Nó có tiền để mình thỏa mãn đam mê ha. Rồi hẹn video sau nha.